video của Quỳnh Quang Vũ. Xin chào các anh chị các bạn. Hiện tại Vũ đang đứng ở trên một cánh đồng, phong cảnh đây rất là đẹp. Đây các bạn dòm phong cảnh đây, một cánh đồng ở tỉnh Bình Dương, huyện Bắc Tân Uyên. Đây có hai cái máy cắt này các bạn, máy cắt 60 thì phải. Ở đây có những cái đám ruộng nó nhỏ không anh chị các bạn thấy. Thì theo bà con nông dân ở đây cho biết thì trời mới mưa qua kia, nay là tháng 3 âm lịch mà có mưa lai rai nên cái ruộng nó bị ướt. Rồi mình cũng đi đến cái cánh đồng này để mình quay cho các chị các bạn xem lúa nó bị ngã này. Đây còn 60. Ngã rồi. Mình sẽ đi nhiều cánh đồng để mình quay cho các anh chị các bạn xem cái cảnh cắt lúa ở mỗi cái vùng quê nó cũng có cái đặc trưng riêng của nó. Máy móc thì nó cũng vậy với các anh chị các bạn. Đây, 60. Lúa này trúng rất nhiều trời, mưa nó bị sập. Lúa nó ngã sập, xa xa là kia nó con máy Kubota. Đây là cái gì? Cắt lúa đi rồi làm quay. Dạ. Hỏi sao mà không quay máy của anh rất là vui. Đấy, lúa ngã.
ở đây cắt nữa, mà về đây không biết nữa, để theo. DC 60 các bạn, đi đâu đi theo nó. Đúng dữ vậy. Ngoài cống rồi các bạn, DC 60. Châu nước, châu bình thường. Đại giống tăng. Lúa nó ngã nằm chầm bẹp luôn trời. Nằm sát rạn. Cái này là đưa hớt sát gốc luôn. Đã cắt hơi lâu. Lúa trúng quá, mưa cái là nó ngã. Xa nằm kia cái sáu thấm nó quy không. Sao đậu rồi. Đúng rồi. 4 giờ mấy chiều, em mấy gài đang ăn cơm. Cái đám này cắt rồi, lúa còn trên ruộng, mấy gài ăn cơm chả đó. Đây chứ mấy gài nữa.